Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh tét. Để gói bánh tét thì mình chuẩn bị đây là nếp, gạo nếp. Thì các bạn dùng cái loại nếp nào cũng được hết nha. Hôm nay thì mình dùng đây là nếp Thái á, 2 kg nếp sáp hay là nếp Thái. Rồi mình sẽ cho nước vô, mình vo cho sạch nếp. Thì cái nếp này á, các bạn sẽ vo mình rút khoảng chừng 2 đến 3 nước cho nó sạch cái chất bụi bặm cũng như là cái cát rồi đó. Mình vo xong á, thì mình ngâm nếp nó mới không có bị chua. Do thì các bạn chắc sạch ha. Rồi tiếp tục mình sẽ cho nước vô, mình vo tiếp cho nó sạch. Mình sẽ cho nước trở lại và mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Có muối vô thì mình ngâm nếp á, nó không có bị chua. Tại vì nếp này mình ngâm tới qua đêm lận. Mình sẽ để đây mình ngâm qua một đêm khoảng 10 tiếng. Rồi sau khi mình để nếp đó thì mình ngâm. Bây giờ mình chuẩn bị đây là 400g đậu xanh. Đậu xanh này á, rồi các bạn đem vo cho nó sạch ha. Mình mua cái loại mà sạch vỏ vậy nè. Vo cho nó sạch. Do rút thì mình cũng vo vài nước cho nó sạch cát bụi, giống như là rút nếp vậy đó. Rồi vo xong rồi mình chắc nước bỏ hết. Rồi mình cho nước vô, mình cũng ngâm khoảng 3-4 tiếng. Mình ngâm được 3 tiếng đồng hồ thì đậu xanh lúc này nó cũng nở nhiều rồi nè. Các bạn chắc nước ra, mình cho nó khô ráo nước. Rồi mình cho vô trong cái nồi nấu. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình sẽ cho nước vô. 400g đậu xanh thì mình cho 800ml nước. Đối với đậu xanh đã ngâm trước 3 tiếng. Đậy nắp lại và mình nấu cho nó sôi lên. Sau khi đậu xanh sôi, các bạn dỡ nắp ra cho nó đừng có bị trào bọt. Thì mình hớt sạch cái bọt, mình sẽ đậy nắp lại hí hí vậy nè. Mình mở lửa nhỏ. Nấu khoảng chừng 15 phút nữa thì đậu xanh nó cạn nước. Các bạn sẽ đậy nắp kín lại. Và mình cũng tiếp tục nấu với lửa nhỏ cho nó mềm. Nấu thêm 10 phút nữa thì đậu xanh lúc này nó nhừ rồi và nó cũng khô nước luôn. Đây, cái đậu xanh của mình khô ráo vậy nè. Trong lúc nấu đậu xanh, để cho nó không bị cháy khét thì các bạn để lửa thiệt là nhỏ. Thì mình nấu nó nhừ mà nó không có bị cháy, nó không có bị đóng ở dưới cái đáy nồi. Rồi mình sẽ cho vào đây đường cát á, 1 muỗng canh dung đường. Và mình khuấy cho đường nó tan đều cũng như là đậu xanh nó nhừ. Khuấy xong rồi thì mình tắt bếp luôn. Lúc này đậu xanh vẫn còn hơi ướt, nhưng mà các bạn cho nó ra cái sửng ha. Banh nó ra và mình chờ cho nó nguội thì nó sẽ khô lại. Tiếp theo thì mình chuẩn bị chuối xiêm á. Thì mình cho vào đây khoảng 3 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ cho vào đây thêm một ít rượu trắng nữa. Rượu trắng để làm cho cái chuối của mình nó lên màu đẹp. Rồi các bạn trộn xong mình để đây mình ốp luôn. Quay trở lại cái nếp của mình nè. Nếp này thì mình để được nguyên một đêm rồi đó các bạn. Bây giờ nó nở nhiều lắm rồi nè. Nó nở và cái nếp nó mềm. Thì mình làm theo cái kiểu này nên các bạn phải ngâm nếp cho nó mềm. Rồi mình sẽ cho hết cái phần nếp này ra cái gỗ cho nó ráo nước. Thì mình cũng xả lại một ít nước cho nó sạch cái chất muối hồi tối hôm qua mình ngâm đó. Ngâm xong cái để tới sáng ngày mai cái mình bắt đầu mình gói bánh là vừa. Rồi mình xả sơ vậy là được rồi nè. Sẽ để ở đây cho nó ráo nước thiệt là khô luôn. Tiếp tục thì mình chuẩn bị đây là thịt nè. Thịt này á, thì thịt ba rọi á các bạn. Nếu các bạn không thích mỡ á, thì có thể dùng thịt nạc. Ở đây thì mình dùng 500g thịt ba rọi cho nó ngon.
hành tím và tỏi băm. Rồi sẽ cắt cái cục thịt này ra làm 2 phần để mình cắt ra cho những cái lát mỏng mỏng. Thì mỗi một lát thịt đó khoảng chừng không tới 1 gang tay là vừa. Các bạn sẽ cắt cho nó mỏng ra. Cắt càng mỏng thì nó càng ngon. Đây, cái lát thịt phải mỏng vậy nè. Đó, mình để vô tủ lạnh đó các bạn, cho lạnh lạnh dễ cắt hơn. Cắt xong hết thì bây giờ mình sẽ nêm nếm nè. Mình cho vào đây 1 muỗng canh dung đường, thêm tí xíu nữa ha, 1 muỗng hạt nêm cà phê thôi, 1 muỗng cà phê tiêu xay luôn. Hành tím mình cho vô, rồi mình cho thêm chút xíu bột ngọt, không ăn thì thôi khỏi cho. Bóp thịt và mình ốp gia vị vô để cho nó ngấm thịt. Rồi ốp xong thì mình để đây nha, mình để đây cho nó ngấm. Mình sẽ xay ở đây khoảng chừng 10 cái cọng lá dứa để mình lấy cái màu. Xay xong rồi nè, mình sẽ lường được 500ml nước lá dứa và 500ml nước cốt dừa, 100g đường cát, 2 muỗng canh muối. Muối này là muối thường, không phải muối iốt nha các bạn. Đây, cái màu xanh của mình nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho hết cái nước lá dứa vô trong chảo. Tiếp tục nước cốt dừa luôn. 2 thứ là 1 lít nước. Đường và muối cho vô luôn. Thì nếp mình đã ngâm mềm rồi nên mình cho vô 1 lít nước. Còn nếu các bạn ngâm thời gian ít hơn thì phải tăng cái lượng nước lên để cho nếp nó mềm. Sau khi mà hỗn hợp lá dứa nó sôi lên thì mình sẽ lấy nếp hồi nãy mình cho vô. Nếp lúc này phải khô ráo nước. Cho vô và các bạn đảo nó lên để cho cái nếp á, nó rút hết cái nước cốt dừa cho nó ngon. Đây mình đảo cho nó khô ha, đảo với lửa lớn và các bạn đảo đều tay. Mình đảo khoảng chừng 15 phút thì bây giờ cái nếp á, các bạn nó rút hết cái phần nước cốt dừa và lá dứa vô nè. Và lá dứa này á, các bạn xay mà muốn cho nó đậm màu á, mình xay xong cái mình cho vô trong ngăn mát tủ lạnh để mình thu được cái hỗn hợp đậm màu. Thịt đó sau khi mà mình ốp á, các bạn mình ốp khoảng chừng nửa tiếng đồng hồ thì mình mới bắt đầu đi làm được, thịt nó mới ngấm ngon. Và nếu có thời gian các bạn ốp lâu hơn ha. Chiên sơ cái phần thịt này. Các bạn không cần cho dầu vô ha, mình chỉ cần áp chảo thôi để cho nó thơm. Mình đảo hai mặt cho nó đều nè. Thì cái miếng thịt đó các bạn phải sấy trên lửa vậy khoảng chừng 10 phút để cho thịt của mình nó săn lại, nó thơm ngon. Đó, mình thấy cái thớ thịt nó săn chắc vậy là được rồi nè. Nó cũng có cái màu hơi vàng vàng, vậy là ngon rồi nè. Rồi mình sẽ tắt bếp ha. Rồi tiếp theo thì mình chuẩn bị đây là trứng vịt muối nè. Mình lấy cái lòng đỏ, các bạn cho vào một ít rượu trắng, mình rửa rồi mình cho vô dầu mè hấp 5 phút cho nó chín. Quay trở lại cái nhân đậu xanh thì bây giờ mình để cho nó nguội với các bạn, nó sẽ khô lại như vậy nè. Nó khô ráo vậy là được rồi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu gói nhân nha. Mình cho cái màng bọc lên á để chống dính, rồi mình hãy cho nhân lên mình gói. Dàn đều cái phần nhân này ra. Và cái nhân này á, các bạn đo khoảng chừng 1 gang tay của mình là vừa một cái bánh luôn á. Túm cho nó hơi vuông vuông góc rồi cho miếng thịt lên. Tiếp theo thì mình sẽ xách cái trứng muối lên. Trứng muối này các bạn muốn ăn nhiều hơn có thể cho, còn không thích ăn có thể bỏ qua, không cho vô. Túm hai cái đầu nhân lại cho nó vuông vuông. Rồi mình sẽ áp cho nó sát vô ha. Túm cho nó gọn lại. Thì cái nhân này á, mình bọc vậy nè các bạn, cái nhân của mình nó tròn đều. Vậy đó, nó cố định được. Và nhìn cái phần nhân nó cũng đẹp nữa.
Mình chuẩn bị tiếp là lá chuối. Lá chuối này mình xé sẵn một miếng nhỏ là 1 gang tay, là mình dùng 1 miếng ở trong, và 2 cái miếng ở ngoài là 1 gang rưỡi tay hoặc là đến 2 gang tay. Thì mỗi một cái bánh vậy là 1 cái miếng nhỏ và 2 miếng lớn, lau cho nó sạch. Rồi bây giờ bắt đầu gói bánh nha các bạn. Mình sẽ sắp 2 cái miếng lá chuối lớn lại, 2 cái đầu sống á, mình cho nó vô trong cho cái bánh nó cứng. 1 miếng ở trong thì mình ốp cái bề lưng lên, sẽ múc nếp qua. Nếp á, mình xào sơ vậy á, thì bây giờ nó có cái độ kết dính rồi, nên mình định hình nó rất là dễ dàng cho nó mỏng ra. Mình ép tới đâu là nó sẽ đứng im á. Xong thì phải cho cái nhân lên, rồi bọc 2 cái đầu cho nó sát vô nha. Đó, các bạn bọc vậy đó là mình buông ra luôn, mình không có cần dở tới dở lui, không thôi là cái nhân nó không đều á. Ốp cho nó chặt tay vô. Rồi mình sẽ lấy cọng dây mình cố định cái phần bụng của cái bánh trước. Mình gói bánh đó các bạn, mình làm theo cái kiểu này nè, nhanh lắm, không có nấu như cái kiểu truyền thống. Kiểu truyền thống mình á, thì nấu á hả, phải mất tới 5-7 tiếng, có khi là mất hết 1 ngày để nấu bánh á. Rồi mình sẽ cắt cái đầu nó ha, cho nó gọn gàng để mình túm nó lại. Đè sát cái phần nếp xuống cho nó dẻ cái chiếc bánh. Rồi mình túm 4 góc. Lấy một miếng lá nhỏ ốp lên cái đầu để cho nó đẹp và cũng như nó kín cái đòn bánh nữa. Rồi mình sẽ buộc cố định cái phần đầu bánh trước. Mình chỉ cần buộc sơ thôi, chút nữa mình cũng tháo cái cọng dây này ra. Tiếp theo cái đầu bánh còn lại cũng làm tương tự luôn, mình cũng cắt bớt cho nó gọn gàng, ốp cho nó chặt tay xuống. Nếu như cái bánh mà mình nấu á các bạn, thì mình lấy cái miếng lá này mình phải ốp thêm lên để cho nó kín, khi mà nấu nó không nông nước. Còn đó với cái bánh hấp thì mình không cần cái bước này, mình chỉ cần đậy cái mặt bánh lại là được. Ngoài cọng dây ni lông, các bạn cũng có thể dùng cọng dây nhợ á, dây nhợ trắng mình buộc cũng được. Còn nếu đúng luôn á, là mình dùng cái cọng dây lát đó các bạn. Rồi mình xắt ra mình phơi khô. Buộc xong hết rồi nè, bây giờ mình sẽ túm cái góc nó lại thành 4 đường á, đường chéo nhau á, buộc cho nó cố định. Rồi mình tháo cái cọng dây nãy ra nè. Cọng dây nãy mình chỉ làm sơ thôi à. Bắt đầu lúc này sẽ buộc nè, mình quấn cho nó chặt 2 đầu, siết vô một chút xíu. Các bạn cũng không cần phải siết nhiều ha, siết vừa vừa thôi. Rồi mình sẽ buộc cho nó chặt luôn. Rồi tương tự mình kéo cọng dây xuống, quấn lại, rồi lấy cái cọng dây này nè, mình ngoéo cái đầu nó lại vậy nè, rồi siết nó vô, làm vậy đó. Xong hết rồi này các bạn, mình đã làm xong cái chiếc bánh đầu tiên. Cuột cho nó chặt cái đầu máu dây lại cho nó không có bị xúc ra. Đó, các bạn nhìn thấy đẹp không? Đây là một cái chiếc bánh đầu tiên, nhìn rất là xinh, đơn giản, cũng nhanh lắm các bạn, không có lâu đâu, mình buộc một chút là xong à. Rồi mình sẽ buộc cái đầu này lại, nhìn cho nó đẹp, một chút nữa mình gấp bánh ra nó cũng dễ nữa. Rồi xong rồi ha. Mình sẽ gói tiếp cái bánh chuối. Các bạn cũng cho nếp vô. Đối với cái bánh chuối thì cái lượng nếp nó ít hơn so với cái bánh mỡ. Rồi mình lấy chuối mình cho vô. Chuối này á, mình chỉ ốp có khoảng 1 tiếng đồng hồ thôi à. Cái nước đường này nè, mình cũng cho lên trên nếp ha, cho nó ngọt thơm. Cái nước chuối nó ngon lắm. Rồi mình rưới đều lên vậy là được rồi nè. Đè cho nó sát sát xuống. Rồi mình cũng túm lại
một đòn bánh thì mình dùng 2 trái chuối, gấp cái mép chặt lại, và mình cũng gói tương tự như đối với cái bánh nhân thịt vậy đó. Rồi các bạn làm tiếp tục nha. Mình đã làm xong hết rồi nè các bạn, được 10 cái đòn bánh. Đây là cái đòn bánh nhân thịt nè, nhân mặn thì nó to hơn, còn cái đây là cái đòn bánh nhân chuối thì nó nhỏ hơn. Bây giờ bắt đầu hấp luôn. Mình sẽ cho bánh vô trong nồi hấp. Các bạn chắc cho nó nằm vậy nè, để cho cái đòn bánh của mình nó đều ha, đừng có đè xéo quá là hồi nó xấu quắc à. Đậy nắp lại. Mình sẽ nấu nước sôi trước, thì mình bắt đầu tính là 2 tiếng rưỡi đồng hồ, tính từ lúc nước sôi nha. Mình nấu được 1 tiếng đồng hồ rồi đó. Bây giờ sẽ dỡ bánh ra. Các bạn sẽ trở cái mặt nó lại cho nó đều ha. Mình chỉ cần trở sơ thôi, rồi mình cho nó đều, rồi mình đậy nắp lại và mình hấp tiếp. Hấp tiếp cho đủ 2 tiếng rưỡi cho đến 3 tiếng, tùy theo cái nồi nhỏ hay lớn nữa. Wow, thơm quá các bạn ơi. Bánh này mình hấp được 2 tiếng rưỡi đồng hồ rồi nè. Thì mình hấp xong thì trời cũng tối luôn rồi, nên bây giờ mình sẽ đậy nắp lại và mình để đây mình hầm cho đến sáng ngày mai, để cho cái chuối của mình nó lên được cái màu đẹp và cái nếp nó mềm. Xong hết rồi. Cái bánh mình để cho nó nguội hoàn toàn rồi nè các bạn. Đây những cái đòn bánh nè, mình làm hết một ngày trời luôn á, ra 10 cái đòn bánh tét, làm nguyên một ngày hôm qua. Hôm nay thì bánh nó nguội và những cái đòn bánh nó đều nhau rất là đẹp. Sẽ cắt cái bánh mỡ trước ha. Cái bánh nhân thịt đó nó u nù à. Các bạn cắt ra những cái khoanh vừa ăn. Đây, mình cắt xong hết đòn bánh này nè. Các bạn nhìn thấy có ngon không? Trứng muối nè, thịt nè, và cái lớp nếp bao phủ cái lượng nhân cũng vừa luôn. Tiếp tục mình sẽ cắt tiếp cái bánh nhân chuối nha. Wow, cái chuối đỏ ao à các bạn, có nhựa luôn nè, rất là ngon luôn. Các bạn đậy nắp á, mình nấu xong cái mình đậy hầm lại á, vài tiếng đồng hồ để cho cái chuối nó có được cái màu đẹp. Rồi, vậy là mình đã hoàn thành xong 2 món bánh tét chuối và bánh tét nhân thịt. Với cái cách làm đơn giản, bánh không cần nấu mà hấp thôi á. Đây, các bạn nhìn thấy không, cái bánh ngon không? Không có thua gì cái bánh nấu hết trơn. Ngon quá trời luôn. Cái nếp thì nó nhừ nè, cái đậu xanh nè, mình cuốn vô nó rất là đều tay và đẹp mắt nữa. Có cái lòng đỏ, trứng vịt muối nhìn nó cũng đỏ đỏ hồng hồng, nhìn rất là ngon. Rồi bây giờ mình xin mời các bạn cùng thưởng thức cái món bánh tét nhân thịt chung với mình nha, để xem coi nó ngon không. Bánh rất là ngon các bạn. Cái nếp nè, cái nhân cũng vừa ăn nữa, ngọt ngọt mặn mặn, đặc biệt rất là thơm luôn. Ngon lắm luôn á. Với cái cách ốp nếp cũng như là ốp nhân của mình á, mình thấy rất là ngon, vừa miệng luôn. Tiếp tục thì cái bánh chuối ha, coi cái bánh chuối có ngon không. Trong bánh tét thì mình thích ăn bánh chuối hơn là bánh thịt á. Cái nếp dẻo nhẹo luôn, cái chuối ngọt và thơm, có cái nhựa thơm thơm. Cái chuối này các bạn chọn cái chuối mùi á, thì nó có được cái nhựa ngon, rất là ngon ha. Chuối này các bạn ốp á, mình để trong tủ lạnh đó các bạn, qua một đêm á, chuối nó còn lên màu đẹp hơn nữa đó. Mình ốp có 1 tiếng đồng hồ thôi mà chuối nó cũng đẹp vậy nè. Cái màu xanh của nếp cũng vừa, không có quá đậm.
Nếu các bạn thích cái màu mà đậm hơn á, mình xay chung với lá bồ ngót là nó sẽ ra được cái màu đậm và đẹp. Và cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ những video của mình. Đừng quên đăng ký kênh giúp mình, ủng hộ mình và like chia sẻ những video của mình nữa nha. Xin chào.